bài thuyết trình rất là buồn. Đấy, cố gắng rất là nhiều nhưng vẫn chưa được bao nhiêu. Hát bài cho nó vui vui nghe nha. Okay. Em ơi sang nhà anh chơi ba, má anh đi rồi. Bao lâu ta không gặp nhau, anh thấy nhớ em điên đầu. Vậy thì hãy qua nhà anh chơi, miễn chuyện cho đôi khi. Biết đâu mai này mình sẽ về với nhau, chung một nhà. Ta chợt ghé qua, dẫu nắng hay mưa anh vẫn đứng đợi chờ. Chỉ chờ đợi em trong câu yêu, vẫn nói I miss you. Tình này cho em thôi, chỉ có em mà thôi. Em ơi sang nhà anh chơi ba, má anh đi rồi. Bao lâu ta không gặp nhau, anh thấy nhớ em điên đầu. Vậy thì hãy qua nhà anh chơi, mình chuyện trò đôi khi. Biết đâu mai này mình sẽ về với nhau. Em ơi đợi chờ chi nữa, em ơi đợi chờ làm, em ơi đợi chờ làm chi. Bất có lẽ anh đã yêu rồi, sẽ chẳng bao giờ đổi thay để khiến em muộn phiền. Vậy thì hãy qua nhà anh chơi, đợi chờ gì em ơi. Biết đâu mai này mình sẽ về với nhau, chung một nhà. Em ơi sang nhà anh chơi ba, má anh đi rồi. Bao lâu ta không nghỉ ngơi, anh nè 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 tè. Vậy thì hãy qua nhà anh chơi, mình chuyện trò đôi khi. Biết đâu mai này mình sẽ về với nhau. Em ơi đợi chờ, em ơi đợi chờ làm chi, có lẽ đã yêu rồi rồi. Sẽ ra theo theo. Cái chỗ đó lên tông không biết hát. Bye bye.